giá như anh được hòa giải với em, tâm sự của Phùng Thiệu Phong, khi mất đi điều gì đó, con người mới thấy mình hối tiếc. Đêm hôm ấy, trong một khán phòng nhỏ nhưng đầy khán giả tại Bắc Kinh, Phùng Thiệu Phong bất ngờ chia sẻ một câu nói khiến ai cũng lặng người, giá như anh được hòa giải với em, nếu bạn mất đi điều gì đó, bạn sẽ rất hối tiếc. Câu nói không chỉ là một lời thú nhận cá nhân mà còn là lời nhắn gửi cho chính anh người đàn ông từng đứng trên đỉnh cao sự nghiệp, từng có một mái ấm với Triệu Lệ Dĩnh, từng nắm tay cô trước sự chúc phúc của hàng triệu người, nhưng cũng từng buông tay vì những khúc mắc không thể giải quyết. Đó không phải là một sự kiện giải trí hoành tráng, mà là một buổi talk show ấm cúng, nơi Phùng Thiệu Phong được mời với tư cách khách mời đặc biệt để nói về hành trình cuộc đời mình sau những thăng trầm. Ánh sáng vàng dịu, không gian lặng lẽ, tiếng máy quay khẽ reo. Người dẫn chương trình hỏi anh về điều gì làm anh nuối tiếc nhất. Anh không ngần ngại, thở dài và nói câu ấy. Khán giả phía dưới thoáng xôn xao. Một số người đã nghe về câu chuyện tình cảm giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh, nhưng không ngờ anh lại bày tỏ trực tiếp, chân thành đến thế. Ánh mắt anh lúc đó không còn là ánh mắt của một ngôi sao màn bạc, mà là ánh mắt của một người đàn ông bình thường, vừa hối tiếc vừa khát khao được sửa sai. Anh kể về những buổi chiều quay phim mệt mỏi nhưng vẫn tranh thủ về nhà sớm để ăn cơm cùng vợ. Kể về lần đầu tiên nhìn thấy con trai chào đời, đôi mắt ướt đẫm mà vẫn cười. Kể về những chuyến đi ngắn, những lần cả nhà cùng nhau đến công viên hay ra ngoài ăn tối. Khi đó mọi thứ giản dị và đẹp đến mức anh nghĩ sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng rồi, anh thổn thức. Khi bạn bắt đầu nghĩ rằng mọi thứ là hiển nhiên, bạn ngừng cố gắng. Và đến một ngày, bạn nhận ra người bên cạnh mình đã đi quá xa, không còn quay lại nữa. Cả trường quay im phăng phắc, nhiều người cầm điện thoại nhưng không dám chụp, không dám ghi hình vì sợ phá vỡ khoảnh khắc ấy. Anh nói về con trai mình, đứa trẻ chính là sợi dây vô hình kết nối anh và Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn. Con trai tôi vẫn hay hỏi, ba ơi, sao ba mẹ không cùng nhau đi đón con nữa? Tôi không biết trả lời thế nào. Mỗi lần nhìn con, tôi lại tự hỏi mình, giá như, giọng anh nghẹn lại. Anh chia sẻ, làm cha đã thay đổi anh nhiều, từ một người mải mê đóng phim, mải mê chạy theo lịch trình, anh bắt đầu học cách lắng nghe, học cách hiện diện. Anh không còn nhìn con chỉ như một đứa trẻ cần chăm sóc, mà như một tấm gương phản chiếu chính bản thân mình, những gì anh đã làm đúng và những gì anh đã sai. Nếu bạn mất đi điều gì đó, bạn sẽ rất hối tiếc. Câu nói này, Phùng Thiệu Phong nhấn mạnh, không chỉ dành cho riêng anh mà cho tất cả khán giả. Anh kể rằng nhiều người chỉ nhận ra giá trị của tình yêu, của gia đình, của thời gian bên nhau khi nó đã trôi qua. Khi bạn còn nắm được bàn tay ấy, hãy nắm chặt. Đừng để đến lúc buông ra mới nhận ra mình đã đánh mất một phần quan trọng nhất của đời mình. Nói đến đây, anh đưa tay lên lau khóe mắt. Người dẫn chương trình cũng nghẹn ngào. Khán giả phía dưới có người khẽ gật đầu, có người lặng lẽ rơi nước mắt. Một không khí vừa u buồn vừa ấm áp lan khắp khán phòng. Chỉ vài giờ sau khi talk show phát sóng, mạng xã hội tràn ngập những đoạn clip ghi lại khoảnh khắc ấy. Dòng chữ, giá như anh được hòa giải với em, trở thành từ khóa nóng. Hàng loạt bình luận xuất hiện, nghe anh ấy nói mà tim nhói quá, có lẽ anh vẫn còn yêu cô ấy. Hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể nghe được những lời này. Đúng là chỉ khi mất đi người ta mới biết mình cần gì. Có người còn ghép ảnh cũ của hai vợ chồng thời còn bên nhau với đoạn video talk show, viết chú thích, có lẽ nào đây là tín hiệu anh muốn nói với cô ấy. Cuối chương trình, người dẫn hỏi anh có muốn nhắn nhủ điều gì tới người ấy không? Phùng Thiệu Phong im lặng vài giây, rồi chỉ khẽ nói, chỉ mong em hạnh phúc, và nếu có thể, giá như anh được hòa giải với em không chỉ trong lời nói, mà trong hành động. Anh không hứa hẹn, không tuyên bố tái hợp, không nói những câu đường mật, nhưng chính sự chân thật đó mới khiến khán giả tin rằng trong anh vẫn còn nguyên một ngọn lửa. Ngày hôm sau, các tờ báo lớn đăng tải bài viết về talk show với tiêu đề Phùng Thiệu Phong hối tiếc, giá như anh được hòa giải với em. Những hình ảnh anh lau nước mắt, những câu nói đẫm tình cảm trở thành chủ đề bàn luận khắp diễn đàn. Cư dân mạng không chỉ bàn về chuyện tình cảm mà còn về bài học anh để lại. Đừng coi tình yêu và gia đình là điều hiển nhiên, đừng đợi đến lúc mất đi mới biết quý trọng. Một số người bình luận, hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ đọc được bài này. Biết đâu, đây là cơ hội để họ hàn gắn. Trong một quán cà phê nhỏ, ở góc xa của thành phố, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh cũng nhìn thấy video ấy. Không ai biết cô nghĩ gì, có thể cô mỉm cười, có thể cô rơi nước mắt, hoặc có thể cô chỉ thở dài. Nhưng chắc chắn, cô cảm nhận được một phần nào đó nỗi hối tiếc chân thành của người từng là chồng mình. Câu chuyện khép lại không phải bằng một cái ôm đoàn tụ, không phải bằng một thông báo tái hôn, mà bằng một lời nhắn nhủ chân thật, khiến ai nghe cũng phải suy ngẫm. Trong ánh đèn mờ dần của sân khấu talk show, hình ảnh Phùng Thiệu Phong lau nước mắt trở thành một khoảnh khắc đáng nhớ. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, nhưng ít nhất, anh đã dám nói ra. Và đôi khi, chính sự dũng cảm ấy là bước đầu tiên để hy vọng nảy mầm. Giá như anh được hòa giải với em, lời thú nhận khiến dư luận bùng nổ. Ngay sau khi chương trình kết thúc, mạng xã hội gần như nổ tung.
Những đoạn video ghi lại lời chia sẻ của Phùng Thiệu Phong liên tục được chia sẻ lại. Trong vài tiếng, cụm từ giá như anh được hòa giải với em leo thẳng lên top 1 tìm kiếm Weibo. Các diễn đàn giải trí bàn tán không ngừng, có người tin rằng đây chính là lời nhắn nhủ ngầm anh gửi đến Triệu Lệ Dĩnh. Có người thì cho rằng đó chỉ là sự xúc động thoáng qua, không nên đặt quá nhiều kỳ vọng. Dù vậy, khó ai có thể phủ nhận một điều, lời thú nhận ấy đã khiến hình ảnh của anh trở nên khác biệt. Không còn là ngôi sao lạnh lùng, kín tiếng, Phùng Thiệu Phong bỗng trở thành một người đàn ông chân thành, dám đối diện với sự thật và dám thừa nhận lỗi lầm của mình. Ngày hôm sau, hàng loạt trang báo đăng tải bài viết phân tích Phùng Thiệu Phong nghẹn ngào, lời hối tiếc dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Tình yêu đã qua nhưng chưa hề mất, lời nói của Phùng Thiệu Phong khiến khán giả bồi hồi, từ ngôi sao đào hoa đến người đàn ông hối tiếc Phùng Thiệu Phong đã thay đổi như thế nào. Các phóng viên còn tìm gặp những người bạn thân của anh. Một người chia sẻ, anh ấy thật sự đã hối hận rất nhiều. Sau khi ly hôn, anh thường nhắc đến con trai và nói rằng chỉ ước có thể quay lại thời điểm ban đầu để làm tốt hơn. Điều mà ai cũng quan tâm nhất chính là phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh. Liệu cô có đọc những dòng tin tức ấy? Liệu cô có xem lại đoạn talk show? Một nguồn tin trong giới cho biết, khi phóng viên hỏi, Triệu Lệ Dĩnh chỉ mỉm cười và nói, mỗi người đều có lựa chọn của mình, điều quan trọng nhất là con trai được hạnh phúc. Câu trả lời ngắn gọn nhưng đủ khiến cư dân mạng xôn xao. Có người tin rằng cô vẫn còn đặt nặng khoảng cách, không muốn bị cuốn vào vòng xoáy dư luận. Nhưng cũng có người khẳng định, đằng sau nụ cười và lời nói kiềm chế ấy có lẽ là cả một nỗi niềm không thể thốt ra. Trong rất nhiều bình luận trên mạng, khán giả nhắc đến con trai của hai người. Đứa trẻ từng xuất hiện cùng mẹ trong một số bức ảnh hiếm hoi, luôn được bảo vệ kỹ lưỡng. Có lẽ chính con trai sẽ là lý do lớn nhất để họ quay lại, một fan viết. Quả thật, Phùng Thiệu Phong từng thừa nhận, con trai là tất cả đối với tôi. Tôi không muốn con phải sống trong cảm giác thiếu vắng. Những lời ấy, khi đặt cạnh câu, giá như anh được hòa giải với em, càng khiến công chúng tin rằng anh đang thật sự muốn một cơ hội để hàn gắn. Tâm trạng của Phùng Thiệu Phong sau hậu trường. Theo tiết lộ của ekip, sau khi talk show kết thúc, Phùng Thiệu Phong ngồi lại trong phòng hậu trường rất lâu. Anh không nói gì, chỉ im lặng nhìn vào điện thoại. Người quản lý kể rằng, anh ấy mở lại một bức ảnh cũ, ảnh chụp ba người cùng nhau ở công viên. Nhìn cách anh ấy ngắm tấm ảnh đó, tôi biết anh ấy vẫn chưa thể buông bỏ. Điều kỳ lạ là, dù đã chia tay từ lâu nhưng khán giả dường như vẫn nuôi một niềm tin mãnh liệt rằng họ sẽ tái hợp. Bằng chứng là sau talk show, hàng ngàn bình luận xuất hiện, Triệu Lệ Dĩnh, hãy cho anh ấy một cơ hội, đây không chỉ là showbiz, mà là một gia đình thật sự. Tôi mong cái kết đẹp. Sự đồng cảm này khiến nhiều nhà báo ví von, tình yêu của họ giống như một cuốn tiểu thuyết, dù đã đến hồi kết nhưng độc giả vẫn mong có phần ngoại truyện để hai nhân vật chính được hạnh phúc. Trong một buổi phỏng vấn ngắn vài ngày sau, khi phóng viên khéo léo hỏi về hôn nhân, Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, cuộc sống là một hành trình, có khi ta đi cùng nhau, có khi phải bước riêng, nhưng điều quan trọng là trái tim luôn giữ được sự chân thành. Không ai biết câu nói đó có phải ẩn ý gửi tới Phùng Thiệu Phong hay không, nhưng công chúng hiểu rằng cô cũng mang trong lòng những vết thương, những nỗi nhớ khó gọi thành tên. Điều đáng nói là, sau lời thú nhận ấy, câu nếu bạn mất đi điều gì đó, bạn sẽ rất hối tiếc đã trở thành một câu thần chú lan truyền trong cộng đồng mạng. Nhiều bạn trẻ chia sẻ, nghe xong, tôi quyết định nhắn tin làm hòa với người bạn đã giận mấy năm, đừng để đến khi mất đi mới thấy trân trọng. Tôi sẽ yêu thương gia đình nhiều hơn. Phùng Thiệu Phong, bằng chính sự hối tiếc của mình, đã vô tình để lại một bài học cho cả xã hội. Hãy yêu thương và giữ gìn những gì đang có, bởi không gì chắc chắn sẽ ở lại mãi. Dù chưa ai biết câu chuyện giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh sẽ đi về đâu, nhưng lời thú nhận trong đêm talk show ấy đã gieo một ngọn nến hy vọng. Hy vọng rằng, dù họ không còn chung đường, ít nhất họ vẫn có thể tìm được sự hòa giải, sự bình yên trong tim vì bản thân họ, và vì đứa con trai nhỏ bé. Bởi đôi khi, chỉ một lời nói chân thật cũng đủ để mở ra cả một cánh cửa mới. Giá như anh được hòa giải với em, câu nói ấy sẽ mãi là một trong những khoảnh khắc xúc động nhất trong sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong, và cũng là một vết son đỏ nhắc nhở rằng, tình yêu nếu còn, thì vẫn luôn có cơ hội để trở lại.